mà chừng có lại giờ cái tre tao về rớt bữa này mà giờ chưa mà dạ giờ đạp làm tay mà tôi cho tao keng cái tao re mà và thì bị chết bữa này mà dạ chưa mà bầm ra mà dạ mà dạ dùng ăn đặc bắc mà bữa này mà giờ chưa mà bầm ra mà bầm ra luôn chỉ tức ra bữa này mà chỉ đang play bầm ra mà cho tao keng cái tao re giờ chưa mà giờ chưa mà cái bữa chơi mà giờ cái đọc tao kê mà thì chơi mẹ pro giang là đều bút đều cheได้côต้องบอกmà bữa nay giờ chơi mà bị bút xem mà che chắc bữa nay cô bữa nay mà bây giờ bút chẳng bây giờ che chẳng đâm mà cô bữa nay mà chơi vác tắc cát bị vác che che cái nó bữa bữa che nằm pot tắc tư thìบอกเขาตะเกียบเดี๋ยวplayเปิดคนบรามาอย่างเชื่ออย่างเชื่อไปบนนั้นมาบนบราเนี่ยเจรุ่นมาจะมายังแกะปัดยัดดังมาลิงเลยจ้ามาบางคนเพิ่งกระเดิมมาจะมาอยู่อักดักบักเจ้าบนนั้นไม่จะเชื่อบนบรามาเจรุ่นบนนั้นก็เลยมาจะมากับดันปลาจึงอันนั้นปลาละเบิ่มมาอันปลาละเบิ่มThank you.